Ông Biden lại phá kỷ lục về tỷ lệ tín nhiệm thấp không tưởng. Úc nói sát cánh cùng Mỹ bảo vệ Đài Loan. Trung Quốc đáp, hãy chuẩn bị hy sinh. Chính phủ mạnh tay, người giàu hoang mang tháo chạy khỏi Trung Quốc. Tổng thống Putin yêu cầu không tập trận trên Biển Đen, tránh châm ngòi xung đột với Mỹ. Ba Lan triển khai khí tài hùng hậu đến biên giới Belarus. Động đất kép rung chuyển miền Nam Iran gây thương vong lớn. Thái Lan tái bùng phát biểu tình đòi cải cách nền quân chủ. Mùa ô nhiễm thảm khốc lại kéo tới thủ đô Ấn Độ, người dân tuyệt vọng hít thở. Khám phá bí ẩn kỳ này, tròn 44 năm nữ sinh Nhật bị mật vụ Triều Tiên bắt cóc, tung tích mãi vẫn là dấu chấm hỏi. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Trong khi đó, ở Mỹ, tỷ lệ tín nhiệm Tổng thống Joe Biden tiếp tục xuống mức thấp kỷ lục mới, chỉ 41% theo khảo sát tiến hành bởi Washington Post và ABC News. Mức sụt giảm mới chủ yếu là do sự bất mãn của đảng viên Dân Chủ và những người có quan điểm độc lập. Theo khảo sát, 53% người Mỹ không đồng tình cách ông Biden lãnh đạo và 6% nói không có ý kiến. Tỷ lệ ủng hộ ở mức 41%, giảm nhẹ so với mức 44% hồi tháng 9, nhưng đã lao dốc mạnh mẽ so với mức ủng hộ 50% hồi tháng 6. Vào tháng 4, tức 3 tháng sau khi nhậm chức, ông Biden nhận được 52% người Mỹ đánh giá tích cực. Khảo sát vào tháng 11 cho thấy đảng viên Dân Chủ và những người có quan điểm độc lập cũng trở nên quay lưng với Tổng thống. Khoảng 80% cử tri Dân Chủ nói họ cảm thấy ông Biden điều hành suôn sẻ, giảm so với 94% hồi tháng 6. Ngược lại, 16% không đồng ý. Theo The Hill, tỷ lệ tín nhiệm sa sút có thể là khó khăn kinh tế đang bủa vây người Mỹ trên toàn quốc, bao gồm lạm phát tăng, chi phí sinh hoạt leo thang. Riêng về mặt điều phối nền kinh tế, khảo sát mới cho thấy ông Biden nhận được 39% ủng hộ, còn về ứng phó COVID-19 có 47% ủng hộ. Nếu quân đội Úc can thiệp vào mối quan hệ của Bắc Kinh đối với Đài Loan, thì hãy chuẩn bị hy sinh binh sĩ trong đòn phản công từ Trung Quốc. Trích lời ông Hồ Tích Tiến, chủ biên thời báo Hoàn Cầu, dọa nạt vào hôm Chủ nhật 14 tháng 11. Hoàn Cầu là ấn phẩm thuộc chính phủ Trung Quốc. Cụ thể, ông Hồ viết trên Twitter, nếu lính Úc đến chiến đấu ở eo biển Đài Loan, Trung Quốc không thể không tấn công vào lực lượng của hòn đảo và quân hỗ trợ của Úc. Vì vậy, Úc hãy chuẩn bị hy sinh vì Đài Loan và Hoa Kỳ. Chính quyền Thủ tướng Úc Scott Morrison được cho là ngày càng cứng rắn với Trung Quốc và đưa ra nhiều bình luận về khả năng tham gia vào cuộc xung đột, quyết sát cánh với Đài Loan. Phía Úc cũng tăng cường hợp tác với Mỹ sau khi mối quan hệ trở nên chua chát với Trung Quốc. Sự dịch chuyển đáng kể trong chính sách ngoại giao như vậy đã nhận về chỉ trích từ các cựu thủ tướng Úc như Paul Keating, Kevin Rudd và Malcolm Turnbull. Tuần trước, ông Keating cảnh báo Úc không nên bị cuốn vào vòng xoáy đối đầu quân sự vì Đài Loan, vì vấn đề của hòn đảo không phục vụ lợi ích cốt lõi cho Canberra. Đáp lại, Bộ trưởng Quốc phòng Úc Peter Dutton thề sẽ hỗ trợ Mỹ nếu Washington chọn biện pháp ra tay hành động chống lại Trung Quốc ở eo biển. Chính quyền Úc hiện tại cho rằng đã đến lúc phải thay đổi chiến thuật khi tình hình khu vực ngày càng phức tạp. Gia đình Thượng lưu và Trung lưu Trung Quốc từ lâu đã chia sẻ quan điểm chung về những yếu tố cơ bản của một cuộc đời thành công. Yếu tố cốt lõi là sở hữu một ngôi nhà, loại tài sản vẫn được đánh giá cao, cùng với đó là các phương thức để đảm bảo cho con em tiếp cận nền giáo dục tiên tiến hơn so với bạn bè đồng trang lứa, bao gồm được vào trường đại học danh tiếng. Nhưng gần đây, chính phủ đã ra tay tung ra những chính sách quyết liệt mới, làm lung lay niềm tin và mục tiêu của những người giàu có trong xã hội. Quý 3 năm nay, chứng kiến giá nhà tiếp tục giảm trên phạm vi rộng lớn, từ thành phố cấp 3, cấp 4 đến vùng ngoại ô của thành phố cấp 1. Cơ sở học thêm bên ngoài chương trình chính quy cũng bị siết chặt. Đối với những người giàu, khái niệm thịnh vượng chung khiến họ mệt mỏi. Quan điểm này kêu gọi mọi người cùng chia sẻ cơ hội để trở nên giàu có, chia sẻ của cải và thịnh vượng. Tuy nhiên, tầng lớp thượng lưu Trung Quốc lại đang phản ứng bằng cách chuyển tài sản ra nước ngoài, trốn tránh tầm quét radar của chính phủ.
Dưới yêu cầu mới về thuế sẽ có hiệu lực vào năm sau, tầng lớp trung lưu thu nhập cao sẽ phải đóng thuế thu nhập cá nhân lên tới 45% của khoản thưởng cuối năm. Liu Chen, một công ty môi giới ở Quảng Đông để giúp khách hàng chuyển tài sản ra nước ngoài từ năm 2015 cho biết rằng, trong vài năm gần đây, nhiều doanh nhân và cá nhân có tài sản ròng lớn đã tạm ngừng đầu tư ra nước ngoài và trì hoãn di dân. Họ cảm thấy nền kinh tế Trung Quốc cũng như mức độ tiêu dùng sẽ hồi phục mạnh mẽ và thị trường bất động sản ở các thành phố như Thâm Quyến sẽ tăng giá trị gấp 2, gấp 3. Tuy nhiên, mọi thứ đang bắt đầu thay đổi. Mặc dù không có luật cụ thể về thịnh vượng chung, sự thảo luận mạnh mẽ về khái niệm này đã dấy lên tâm lý hoang mang, khủng hoảng trong tầng lớp giàu có, thôi thúc họ hành động. Một số bước đi bao gồm tham vấn chuyên gia thuế trong nước và quốc tế, tìm lời khuyên từ các nhà quản lý quỹ gia đình và tái cơ cấu tài sản của mình, theo chuyên gia Liu cho hay. Ông nói thêm, nhiều người cảm thấy nên chuyển tài sản ra nước ngoài và cố gắng được cấp thường trú nhân. Tuy nhiên, con đường thực hiện điều đó đang thu hẹp và cần tốn nhiều tiền hơn. Dù vậy, nhiều người trẻ có thu nhập cao, những người tham gia vào tiền điện tử và công nghệ tài chính đang quyết tâm định cư ở nước ngoài bằng cách đầu tư vào các chương trình kinh doanh của Malta và Thổ Nhĩ Kỳ để mở tài khoản nước ngoài, giúp họ chuyển và làm chủ tài sản cũng như dòng tiền của mình. Tổng thống Nga Vladimir Putin trong cuộc phỏng vấn trên truyền hình vào hôm Chủ nhật cho biết, ông đã bác bỏ đề xuất của Bộ Quốc phòng về diễn tập quân sự chấp nhoáng trên Biển Đen nhằm phản ứng với động thái của NATO. Lý do vì ông Putin không muốn gây căng thẳng leo thang ở khu vực. Nga đã chỉ trích cái gọi là hành động liều lĩnh của Mỹ và NATO trên Biển Đen, cụ thể là điều động thêm máy bay trinh sát, máy bay ném bom chiến lược và các tàu chiến chủ lực tới khu vực. Nhiều hành động đáng chú ý của phương Tây diễn ra gần Crimea, bán đảo mà Nga đã sáp nhập từ Ukraine từ năm 2014, trong khi Kiev luôn muốn đòi lại. Căng thẳng còn leo thang khi quan chức Mỹ bày tỏ lo ngại Nga gia tăng số lượng binh sĩ gần Ukraine, cũng như về vấn đề khủng hoảng biên giới với Belarus, một đồng minh thân cận với Moscow. Phía Mỹ cho biết tàu chiến của họ ở Biển Đen nhằm tăng cường hợp tác với đồng minh NATO. Đáp lại, ông Putin lên án, phương Tây đang tập trận không có kế hoạch ở vùng nước thuộc Biển Đen. Tôi muốn nhấn mạnh về tính bất thường của điều này. Nó đặt ra thách thức nghiêm trọng đối với Nga. Quân đội Ba Lan hiện tuần hành thường xuyên ở vùng Polasi để thị uy sức mạnh và để bảo vệ biên giới trước làn sóng hàng ngàn người di cư ở Belarus. Đơn vị xe thiết giáp và tên lửa đang phối hợp hoạt động với cảnh sát và lính cứu hỏa địa phương, tất cả đều trang bị đồ bảo hộ. Lính cứu hỏa Kamin nói với Reuters, việc phô diễn sức mạnh quân sự trở nên cần thiết hơn bao giờ hết. Người dân nhờ đó mà cảm thấy an toàn hơn. Hãy nhìn tình hình lúc này, khủng hoảng nhập cư đang cách chúng tôi chỉ 100 đến 150 cây số và ai nấy đều theo dõi tin tức sát sao trên sóng truyền hình, anh Kamin nói. Sáng Chủ nhật, cảnh sát Ba Lan tiếp tục báo cáo 50 người di cư từ biên giới Belarus vượt biên vào Ba Lan ở gần làng Stazina. Vào Chủ nhật hôm qua 14 tháng 11, một chiếc xe bên ngoài bệnh viện phụ nữ ở Liverpool, miền Bắc nước Anh, đã bất ngờ phát nổ và khiến cho một người thiệt mạng, một người khác bị thương. Điều tra bước đầu, cảnh sát vùng Merseyside cho biết phương tiện gặp nạn là một chiếc xe taxi đã đến bệnh viện không lâu trước khi vụ nổ xảy ra. Cảnh sát cho biết một nam hành khách trên xe đã tử vong tại hiện trường, trong khi nam tài xế bị thương và đang được điều trị tại bệnh viện trong tình trạng ổn định. 3 người đàn ông được cho là có liên quan ở độ tuổi 29, 26 và 21 tuổi đã bị bắt giam. Hai trận động đất liên tiếp làm rung chuyển miền Nam Iran gần cảng Bandar Abbas vào hôm Chủ nhật 14 tháng 11, khiến ít nhất một người thiệt mạng do bị cột điện đè trúng. Truyền thông nhà nước cho biết động đất kép mạnh 6,3 và 6,4 độ. Tấn công tỉnh Hormozgan, dư chấn có thể cảm nhận ở tận Dubai. Theo giới chức, mặc dù nhiều người dân ở các thành phố phía Nam hoảng loạn và tháo chạy, nhưng không có thiệt hại lớn về nhà cửa. Trung tâm Địa chấn học châu Âu Địa Trung Hải nói rằng động đất mới đây có tầm chấn nông chỉ khoảng 10 km. Iran nằm trên nhiều vết đứt gãy và thường xuyên xảy ra động đất tàn khốc trong những năm gần đây. Hàng ngàn người Thái Lan xuống đường ở thủ đô Bangkok vào hôm Chủ nhật đòi cải cách về chế độ quân chủ. Một số người mang theo biểu ngữ phản đối chế độ quân chủ chuyên chế. Biểu tình bùng nổ sau khi Tòa án tối cao Thái Lan vào tuần trước bác bỏ lời kêu gọi cải tổ nền quân chủ, cho rằng việc đó là vi hiến và muốn lật đổ. Tuy nhiên, người biểu tình nêu quan điểm cải cách không phải là xóa bỏ nền quân chủ. Một người biểu tình nói rằng giới chức chỉ làm theo ý của mình và xem những người phản đối là kẻ xấu, muốn lật đổ họ. Nếu xã hội cứ tiếp tục như vậy, chúng ta làm sao có thể vươn lên.
Làn sóng biểu tình của người trẻ bùng lên vào năm ngoái, đặt ra thách thức lớn nhất trong hàng thập kỷ đối với sự chi phối của quân đội và cung điện. Phong trào biểu tình đã kêu gọi loại bỏ các cựu lãnh đạo chính biến, Thủ tướng Prayut Chan-o-cha và thay đổi quyền lực của vua Maha Vajiralongkorn. Người biểu tình đã xâm phạm điều cấm kỵ bấy lâu nay. Về thảo luận cải cách hoàng gia Thái Lan, công dân có thể đối diện bản án 15 năm tù nếu bị khép tội vào xúc phạm hoàng gia. Ít nhất 150 người đã bị cáo buộc vào năm ngoái, theo Reuters tổng hợp báo cáo của các tổ chức giám sát nhân quyền. Bầu trời thủ đô New Delhi, Ấn Độ tiếp tục chìm trong màn sương màu xám dày đặc do ô nhiễm không khí đỉnh điểm. Nhiều tượng đài và tòa nhà chọc trời bị nuốt chửng trong khói bụi, người dân chật vật khi muốn hít thở. Thời điểm này của năm, mùa ô nhiễm lại tràn về thủ đô Ấn Độ. Chỉ số chất lượng không khí AQI của thành phố ở mức rất thấp vào hôm 14 tháng 11, theo cơ quan chính phủ SAFAR. Tại nhiều khu vực, nồng độ bụi mịn cao gấp 6 lần ngưỡng an toàn. Vệ tinh NASA cho thấy hầu hết miền Bắc Ấn Độ chìm trong sương khói ô nhiễm. Ô nhiễm không khí đặc biệt nghiêm trọng vào mùa đông, khi nông dân đốt rác sau mùa vụ ở vùng ngoại ô. Cùng lúc đó, nhiệt độ giảm xuống đã giữ lại làn khói ô nhiễm chết chóc. Khói di chuyển tới New Delhi khiến thành phố hơn 20 triệu dân này rơi vào cuộc khủng hoảng thường niên về sức khỏe cộng đồng. Người mắc bệnh hô hấp, thậm chí bệnh nan y không ngừng tăng lên. Chính quyền thành phố vào hôm thứ Bảy đã yêu cầu đóng cửa trường học một tuần và ngừng hoạt động các công trình xây dựng trong 4 ngày, bắt đầu từ thứ Hai hôm nay. Nhân viên chính phủ được yêu cầu làm việc tại nhà trong một tuần nhằm giảm số phương tiện lưu thông và phát thải. Lãnh đạo thành phố Arvind Kejriwal cho biết đang cân nhắc lệnh phong tỏa toàn thành phố sau khi thảo luận với chính phủ. Mặt khác, tình trạng ô nhiễm trầm trọng ở đô thị Ấn Độ còn là các ngành công nghiệp không có công nghệ kiểm soát phát thải và ngành sản xuất điện của quốc gia Nam Á chủ yếu sử dụng nhiên liệu than đá. Thủ tướng Israel Naftali Bennett hôm Chủ nhật 14 tháng 11 cho biết rằng chính quyền đang cố gắng làm việc để trả tự do cho một cặp vợ chồng Israel là Natalie và Modi Oğnin đang bị giam giữ ở Thổ Nhĩ Kỳ. Thủ tướng bác bỏ cáo buộc của truyền thông nhà nước Thổ Nhĩ Kỳ rằng hai người này là gián điệp. Ông Bennett đã đưa ra lời tuyên bố bắt đầu cuộc họp nội các hàng tuần rằng ông đã nói chuyện với gia đình của hai người Israel bị bắt. Trong một tuyên bố trước đó, Thủ tướng Bennett khẳng định các quan chức Israel nhấn mạnh cặp vợ chồng không làm việc cho bất kỳ cơ quan nào của Israel. Trước đó, hãng thông tấn nhà nước Anadolu của Thổ Nhĩ Kỳ đưa tin một tòa án của Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ cặp đôi người Israel vào thứ Sáu ngày 12 tháng 11 với cáo buộc là gián điệp vì chụp ảnh tư dinh của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan từ tháp Kamlika, một tháp viễn thông ở Istanbul với các đài quan sát. Tại Ecuador, nhiều gia đình tuyệt vọng đứng bên ngoài một nhà tù vào hôm Chủ nhật 14 tháng 11 chờ đợi tin tức của người thân bên trong song sắt sau khi xảy ra vụ việc ẩu đả kinh hoàng khiến cho 68 người tử vong. Nhà tù Penitenciaria cũng là nơi ghi nhận 119 phạm nhân thiệt mạng hồi tháng 9 trong sự kiện thảm khốc nhất ở trại giam của Ecuador. Hệ thống nhà ngục của quốc gia Trung Mỹ khét tiếng là đông đúc, điều kiện sống tồi tệ và chịu sự thống trị của các băng đảng. Hồi tháng 9, Tổng thống Guillermo Lasso ban bố tình trạng khẩn cấp 60 ngày đối với hệ thống nhà tù, mở nguồn quỹ chính phủ để cải thiện cơ sở vật chất và yêu cầu quân đội hỗ trợ đảm bảo an ninh. Tổng thống cũng yêu cầu tòa hiến pháp cho phép quân đội tiến vào nhà tù, thay vì chỉ đảm bảo an ninh vòng ngoài. Tuy nhiên, tòa án bất đồng về thủ tục pháp lý. Ít nhất 10.000 sinh viên đã phải cách ly ở thành phố Đại Liên, tỉnh Liêu Ninh, miền Đông Bắc Trung Quốc do bùng phát Covid-19. Đợt bùng phát dịch bệnh mới ở Trung Quốc bắt đầu từ ngày 17 tháng 11, hiện đã có dấu hiệu thuyên giảm. Thế nhưng, ca nhiễm ở Đại Liên lại bất ngờ tăng lên. Trung Quốc báo cáo 89 ca nhiễm mới vào hôm thứ Bảy, tăng so với 75 ca của ngày trước đó. Người dân vùng dịch được yêu cầu không rời khỏi nhà, trong khi trường học, phòng khám, hiệu thuốc, cửa hàng thực phẩm đông lạnh và nhà máy đều đã phải đóng cửa. Gần 9.000 người được chuyển tới 76 khách sạn cách ly của thành phố Đại Liên. Chính quyền cũng huy động hàng ngàn người tình nguyện viên để hỗ trợ thức ăn và nhu yếu phẩm cho người dân. Sinh viên đại học đang cách ly sẽ có 3 bữa ăn miễn phí hàng ngày vào tới tận phòng. Giới chức y tế cho rằng đợt bùng phát dịch ở Đại Liên là do nhập khẩu thực phẩm đông lạnh mang biến chủng Delta xâm nhập vào thành phố. Tròn 44 năm, Yokota Megumi bị bắt cóc đến Triều Tiên. Gia đình cô lại kêu gọi chính phủ Nhật Bản hành động mạnh mẽ hơn để giải cứu các nạn nhân. Gia đình của Yokota đã phát biểu trước truyền thông tại một sự kiện ở thành phố Niigata bên bờ biển Nhật Bản vào hôm Chủ nhật. Người mẹ Saki cho rằng
Con gái bà có lẽ đã khóc mỗi ngày, không biết liệu bao giờ con sẽ được giải cứu hay là không. Bà Saki cho hay, hầu hết bố mẹ có con bị bắt cóc đều qua đời vì tuổi cao sức khỏe. Hiện chỉ còn lại 2 gia đình. Bà kêu gọi chính phủ tìm kiếm giải pháp. Thủ tướng Kishida Fumio bày tỏ quyết tâm gặp mặt với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un mà không cần điều kiện trước. Thế nhưng, theo em trai của nạn nhân Yokota, phía Triều Tiên sẽ không muốn ngồi vào bàn đàm phán vì cho rằng vấn đề đã được giải quyết. Người em trai kêu gọi chính phủ Nhật dùng mọi biện pháp có thể để có được bước tiến đột phá trong chuỗi vụ bắt cóc. Trong sự kiện hôm Chủ nhật vừa qua, cô Soga Hitomi cũng có mặt. Cô bị bắt cóc ở tỉnh Niigata cùng với mẹ Miyoshi vào năm 1978. Soga hồi hương năm 2002. Cô nói, mẹ mình đã 90 tuổi và không được gặp bà trong hơn 40 năm qua. Soga tuyệt vọng kêu gọi bằng cách nào đó, hãy giải cứu những nạn nhân bị bắt cóc đến Triều Tiên, vì cô và gia đình đã không còn chờ đợi thêm được bao lâu nữa. Cách đây 44 năm, ngày 15 tháng 11 năm 1977, Yokota đi bộ trên quãng đường ngắn đến trường nhưng không bao giờ trở về nhà. Cô đã biến mất vào hư không khi mới 13 tuổi, mang theo bao hy vọng thiếu thời và mơ ước về một tương lai tươi đẹp, yên bình ở nơi quê nhà. Hàng thập kỷ trôi qua, Yokota và 17 nạn nhân khác bị mật vụ Triều Tiên bắt cóc còn sống hay đã trở về với cát bụi. Họ đang ở đâu, làm gì, vẫn còn là bí ẩn. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 14 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.